Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Lần đầu tiên thấy gặp một người con gái mà trắng tinh luôn. Không có để ý là xem cái ông này ông đẹp hay là ông ấy xấu. Giờ một là làm người yêu của anh, hai là thôi không có liên quan gì nữa. Rồi kính thưa quý vị, và bây giờ xin mời quý vị hãy cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai vợ chồng với giới thiệu về mình. Xin chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân. Em là Lê Thành Vân, 30 tuổi. Hiện em đang làm kinh doanh thời trang. Thành Vân. Rồi mời em. Em là Phương Nguyễn, hiện tại em 27 tuổi và em cũng đang làm kinh doanh về hóa chất. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Thời đấy là em đang học lớp 12. Hôm đấy là đi học thêm ấy thì đến cái phòng trọ của bạn cùng học cùng lớp thì vợ đi học về. Thì lần đầu tiên thấy gặp một người con gái mà trắng tinh luôn. Trong cái tà áo dài thì em cũng thích. Em mới ngồi cái bàn của vợ ấy thì có một quyển sổ, em cứ ghi vào dòng chữ là làm bạn với anh nhé, rồi ký tên là Lê Thành Vân, rồi ngày tháng là ngày 28 tháng 5 năm 2005. Rồi khi mà em nhận được cái lá thơ đó thì là cái cảm xúc của em như thế nào? Khi mà có một ấn tượng đó là về cái chữ của anh này rất đẹp. Em thấy là ấn tượng về cái dòng chữ thôi chứ còn không có để ý là xem cái ông này ông đẹp hay là ông ấy xấu. Rồi đến bao lâu thì hai đứa mới gặp nhau? Sau đấy 2 hôm ấy thì em thấy thích rồi, em mới bắt đầu là viết thư gửi cho người bạn học cùng lớp ấy, đưa cho vợ em. Thì sau đó là cứ hai đứa cứ viết thư, viết qua viết lại cũng được khoảng 4 tháng. Rồi em mới chốt một câu là giờ một là làm người yêu của anh, hai là thôi không có liên quan gì nữa. Trời ơi. Rồi trả lời sao? Thì lúc đấy thì bị vô cái tình huống mà không là người yêu nữa thì thôi, không bạn bè cũng không anh em gì hết, thế thôi chọn đại. Nhưng mà chọn đại vui không? Lúc đấy thì cũng thấy rất là vui, rất là hạnh phúc. Sau đấy thì anh thi anh đậu đại học. Gia đình thì lúc đấy bố có cái nhìn khác về anh và mọi chuyện thì nó cũng dễ dàng hơn. Rồi có chia tay lần nào không? Chia tay thì chắc là vô số lần anh ạ. Đỉnh điểm là những lần là anh này cá độ. Khi anh học năm 2 á thì anh ấy lại chuyển sang ở trọ chung với một cái đám bạn. Thì mấy anh này mê game nè, mê cá độ nè, mê đánh đề nè. Thì chồng em cũng lao theo và lúc em phát hiện ra thì em muốn chia tay. Dạ. Tại vì bạn bè thì cũng Bị lây đúng không? Dạ đúng rồi đấy. Em nói gì không nghe luôn, bất chấp cứ lao vô, xong rồi tiền thì cứ chơi bữa được bữa mất, hầu như là mất chứ không được. Rồi làm cách nào mà hai người hàn gắn lại? Cái đợt mê chơi đấy đến độ mà nợ đến tận 20 triệu, anh không còn cách nào nữa, thế anh phải xin tiền bố mẹ. Xin tiền thì bố chồng em bây giờ thì mới gọi cho em, mới la là tại sao mà con yêu nó mà tại sao con lại để cho nó lâm vào cái cảnh nghiện ngập như vậy. Con yêu con phải có trách nhiệm, con phải làm sao cho nó thoát khỏi cái cảnh mà nghiện ngập nó đi. Thì lúc đấy thì em mới thấy là mình có lỗi, thương ông quá, sợ ông lại tiếp tục ông ấy lâm vào cái vũng bùn á. Thế là em mới quay lại. Vậy thì từ cái lúc đó cho đến lúc mà anh này ảnh thoát khỏi những cái cơn nghiện cờ bạc đó là bao lâu? Là kéo dài cũng phải hơn 2 năm. Và em cảm thấy rất là xấu hổ. Có đến lúc mà thời điểm mà gần Tết rồi nói với bố mẹ là con lần này không về đâu, con ngại lắm, con xấu hổ lắm. Thì nhưng mà bố mẹ thôi cứ về đi. Thì là em cảm thấy xấu hổ thì em quyết tâm là em bỏ. Vậy thì hết mê cá độ gì, có mê cái khác? Chuyển sang là mê gái ạ. Ôi trời ơi. Trời ơi. Không Và cái ca này là ca Bữa rất nào mê nhậu thì còn đỡ không? Trời, chuyển qua mê gái. Trời ơi. không nhậu có nữa. Có luôn. Trời ơi. Để nó té cho mình. Rồi mê gái sao? Có giữ bằng mê cá độ không? Nói chung là cái level của nó cũng hơi khác một tí. Đâu để Kể một đi, chuyện kể đi. đi. Chuyện mê gái lần đầu tiên đấy là khi đó là anh học năm 2, anh ở trọ trên đấy, thì bữa đấy em bắt xe buýt em chơi. Thì em vô trong phòng anh thì em lại thấy có một cái cô gái ở đấy. Em cũng chào chị. Thì chị mới hỏi chồng em ấy, em là ai? Thì anh ấy mới trả lời là em gái của anh. Chị kia cũng hỏi là em thì em cũng gật đầu. Em kêu dạ đúng rồi, em gái của anh Vân. Thế là hai người đấy đi ăn chè. Cái có em đi thì cho em vứt vát đi theo luôn. Ôi. Thế là hai người đấy là đi song song với nhau, còn em thì đi sau đuôi á. Cái em đi vô tới quán chè thì em thấy cái cô này cứ nhìn anh này đắm đuối, cứ nhìn mà anh này cũng chả thấy nhìn mình gì cả. Thế em mới có nghi vấn ở đây, em bảo chắc là có cái gì đấy. Thế là về em mới mượn điện thoại để em chơi con rắn ấy. Thế em mới đọc tin nhắn thì em mới tá hỏa, hai người này đã nhắn tin với nhau từ rất lâu rồi, và cũng có nhắn là anh ngủ chưa, em nhớ anh, cái này cái kia. Cái em mới lôi ra
con này là con nào, quen nhau từ khi nào mà bây giờ dám giấu giếm mà còn gọi tôi là em gái nữa hả? Cái đập điện thoại. em mới đập điện thoại rồi em mới bỏ về. Bây giờ mới biết tại sao các hãng điện thoại tranh nhau để mà ra điện Đó. để cho người ta đập thôi chứ không làm gì. Sau cái cú đó ảnh còn mê gái không? Còn chứ. Dạ, có thêm một cô nữa thì bữa đấy là chở em tới phòng chơi thì em mới xem được cái điện thoại ấy, thì em thấy là cái cô kia nhắn cô đòi tới ở chung phòng với anh này. Tức là cô kêu là tối nay cô dọn đồ tới cô ở với ông ấy. Em mới hỏi thì giải thích là do cô này cô thích chứ không phải là do anh thích. Em tủi thân quá cái em mới khóc, em mới bỏ về em không. Bây giờ anh muốn hỏi có lần nào mà em đánh ghen không? Thôi để ổng nói đi. Dân. Em kể có bao lần giờ nào mà vợ em đánh ghen không? Vợ đánh ghen thì có câu chuyện này lúc đấy sau cưới rồi. Cưới rồi mà vẫn còn dính hả? Oh my god. Rồi sao? Cái này thì chắc là cho vợ kể để cho nó hấp Không không, anh muốn em Em kể đi, em kể đi. Kể đi vui mà. Giờ em đánh ghen sao? Cái cô này ấy, thì là em tìm trên Zalo ấy chị, thì thấy cũng dễ thương nên là cũng nói chuyện thôi. Nên sau đấy hẹn gặp cà phê một lần. Gặp một không hiểu sao gặp một lần mà cô ấy thích luôn, cô ấy yêu luôn. Cô nói là giờ em không hiểu sao mà em cảm thấy là nhớ anh. Sau đấy là em đang tuyển nhân sự ấy thì cô ấy xin bảo đến làm, nhưng mà làm sau đấy vợ đến hỏi là tên tuổi ấy, để mà chấm công ấy thì bảo là em làm giúp anh Vân thôi chứ em không lấy tiền. Thế vợ lại đâm ra nghi ngờ. Rồi sau đấy thì công ty em tổ chức đi chơi thì em có uống hơi nhiều, thế là say, thế là vợ mở điện thoại ra. Lúc ấy em tình cờ thôi, em thấy tít tin nhắn, mở điện thoại ra thì em thấy là chat kêu anh làm gì đó, ăn chưa. Xong rồi em mới lướt lên thì em đọc được rất nhiều tin nhắn và tin nhắn rất là mùi mẫn. Lúc ấy em điên máu rồi đó, là em mới nhắn cho cô này là bây giờ anh đang ở nhà, anh muốn gặp em. Thì em dụ cô đấy tới nhà em để em cào mặt ra đó. Đúng rồi. Rồi lúc đấy là 11 giờ đêm rồi mà cô ấy vẫn tới thì mới điện thoại cho chồng em. Lúc này thì em mới bắt máy thì em mới nói là chị Phương đây, chứ nãy giờ không phải anh Vân là nhắn cho em đâu, giờ em về đi chứ không chị xuống là có chuyện đó. Lúc đấy là em đã kìm hãm lại được cái cơn giận dữ của em rồi. Thì cô đấy cô mới đi về và trong đêm đấy thì em mới gọi ông này dậy để xử, nhưng mà ông xỉn quá rồi không có gọi được. Thì em mới chờ sáng mai và lấy móc ra đập cho một trận. Đánh anh này chứ không phải đánh cô kia. Dạ đúng rồi, cô đánh kia là lúc đấy tâm lý thôi. Đúng rồi. Đó còn vật thể thì anh này hứng. Đúng rồi. Đúng không? Anh muốn hỏi cái tâm trạng của em như thế nào? Lúc ấy em rất là buồn, thất vọng lắm, cũng muốn chia tay, cũng muốn ly dị rất là nhiều lần. Nhưng mà thấy là thực ra chồng mình thì rất là dẻo miệng rồi, với lại cái bản tính ga lăng, với lại làm kinh doanh thì em biết rồi. Thì em nghĩ là thôi cái này mình sẽ chữa từ từ. Rồi bây giờ đã chữa được mấy phần rồi? Chữa được khoảng 8/10 rồi. Như thế đó là hay. Không, bây giờ chị hỏi Dân nè. Dạ. Lý do gì mà sao em dễ say nắng quá vậy? Em dễ bị dụ quá vậy? Thực tế là một cái điều mà giờ hôm nay em mới bật mí là vợ em ít ghen, với lại là dễ với chồng á. Thực tế là thế, dễ với chồng. Dễ dãi với chồng quá. Chồng đi đâu hay làm gì thì thường nó không quan tâm lắm. Như vậy do lỗi bà vợ rồi. Nên là đâm ra là mình thoải mái. Em nghe chưa? Yeah. Tại vì bản thân em thì em nghĩ là vợ chồng thì mình phải cho nhau khoảng thời gian thoải mái. Em không muốn cứ gò ép chồng, cứ phải nhìn ngó chồng đi đâu làm gì thì em cũng thấy em cũng mệt mỏi. Chỉ có khi nào mà nó quá lố thì em mới ra tay thôi. Nhưng mà em có cảm giác là mình dễ dãi với chồng mình, nhưng mà có khi nào em nghĩ là nếu mà vậy mình có quyền dễ dãi với bản thân không? Dạ không chị ạ. Em nghĩ là mình dễ với chồng nhưng nó ở trong mức độ của mình, chứ không phải là mình buông thả chồng luôn. Nhưng mà em biết là những cái lần mà chồng say nắng thì cũng có những cái lỗi lầm của em trong đấy. Tức là những cái lúc đấy thì em cứ lo toan cho công việc và không có để ý gì tới chồng nhiều. Bạn có muốn nói gì với vợ mình hay không? Thực là như thế mình rất là có lỗi với vợ, cảm thấy là tội lỗi quá. Hôm nay đến với chương trình thì em có một cái điều bất ngờ dành cho vợ. Em cũng chia sẻ lý do luôn là tại vì lúc cưới ấy, lúc đấy em mới ra trường chưa có tiền bạc, chưa có gì hết. Vợ thì lâu lâu thỉnh thoảng bảo sao anh không cầu hôn em đi, hoặc là hay giờ anh cầu hôn em đi. Thì thật sự hôm nay thì em muốn làm cái điều đấy dành cho vợ em. Là cầu hôn. Dạ đúng rồi. Thật sự là cảm ơn em đã ở bên anh từ khó khăn rồi đến những lúc này lúc kia. Thì cảm ơn em đã ở bên anh 10 năm nay rồi. Hôm nay thì nhân chương trình này thì mong muốn là cầu hôn em thêm một lần nữa. Thì đây anh có nhẫn chuẩn bị đây, cái này là hơi bất ngờ. Cái này Hay quá. hy vọng là em sẽ cùng anh đồng hành đến suốt cuộc đời này. Giờ em rất là cảm thấy
rất là hạnh phúc và rất là xúc động. Em cũng cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho hai vợ chồng em lên đây, và cũng cảm ơn anh nhiều, và mong anh luôn quan tâm vợ nhiều hơn. Bây giờ vậy nè, với một cái gì hết sức là chân thành ha từ phía chị nè. Mặc dù tụi em đã đi với nhau 10 năm, một chặng đường tương đối là dài, nhưng hôm nay sẽ là một khởi điểm cho những năm tiếp theo. Và đến suốt cuộc đời này tụi em sẽ là niềm vui, hạnh phúc và thực sự thấu hiểu nhau, yêu thương nhau, chia sẻ với nhau. Đúng là một gia đình nhỏ, và rất mong rằng những cái hy sinh của em đối với chồng, sự tha thứ, sự bao dung của em ngày hôm nay là coi như em đã được đền đáp lại, đúng không? Và sau này em sẽ là một người vợ cực kỳ hạnh phúc với người chồng này. Và chị Vân vừa nói đến cái từ là gia đình nhỏ. Mà gia đình nhỏ thì không thể nào mà chỉ có hai người không, mà gia đình nhỏ nó còn phải có người lớn và con nít. Cho nên là anh được biết hai vợ chồng em vẫn chưa có em bé. Thôi thì nhân hôm nay ngày hạnh phúc của hai bạn thì anh Thuận xin chúc cho hai bạn mau sớm có một cái tin vui ha, và để cho vui cửa vui nhà, để đúng với cái từ gia đình nhỏ hạnh phúc to. Cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình nha. Hết tóc ngắn mà bé tí rồi đứng đầu tới dài em. Thứ nhất là anh nhậu rất là nhiều, thứ hai là anh làm biếng, thứ ba là anh ở dơ. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Mời bạn giới thiệu về mình. Dạ em tên là Đỗ Thanh Giang, em năm nay 30 tuổi, hiện em đang làm nhân viên điện lực. Chắc cái nhà không bao giờ cây đèn mà nó bị dơ đúng không? Dạ ở nhà. Tại vì cao quá, ông đứng không lao đó là hết dơ rồi. Em lao vòng vòng nhà không, còn ở nhà em ít lao lắm, vợ em lao. Rồi để cho bà vợ thiếu thước tất đi lau bóng đèn. Người ta bên điện lực mà, người ta lo phần chiếu sáng thôi. Không có, tại lao nhà hàng xóm mình có tiền, còn lao ở nhà mình không có tiền nên để cho bà làm. lao trả tiền cho vợ. Thôi còn em. Dạ em tên là Xuân Mai, năm nay em 26 tuổi và em đang là giáo viên tiểu học. Rồi Giang với Mai. Nghe ngộ ngộ ha. Nghe ngộ ngộ thiệt. Tôi thề với hai bạn luôn, tôi không có ý gì nha. Rồi thôi bây giờ không nói tới tên nữa nha. Hai vợ chồng quen nhau trong trường hợp nào? Hai chồng em quen nhau trong trường hợp là ảnh tới phòng trọ của em, ảnh tìm bạn của ảnh để rủ bạn ảnh đi ăn. Ảnh tới mà ảnh cứ đập cửa ầm ầm rồi cứ mai. Cái em cũng đi xuống mở cửa rồi bước ra thấy anh này cao đứng trình hình trước cửa. Trình hình trước cửa. Mai là ai? Mai là tên bạn em. Có một cô tên Mai đúng không? Dạ không, chị bạn đó tên khác còn em là tên Mai. Sao lại kêu Mai? Dạ tại lúc em xuống em định là rủ bạn em đi ăn tối, nhưng mà xuống phòng á thì bạn em nói bạn em có công việc ra ngoài rồi, có hai bạn mới dọn về ở chung, cũng xinh gái lắm ấy, là mai cho vô rủ mấy bạn đó ra quán trước đi rồi mình về. Xong rồi em mới hỏi không biết gì hết, sao vô gọi ai dám mở cửa. Cái bạn em mới nói thì không sao đâu, nãy nói rồi bạn tên Mai cứ vô kêu Mai là bạn mở cửa. Em vô em cũng làm liều luôn, em cũng kêu Mai. Xong rồi mở cửa ra em thấy vợ em mặc nguyên bộ đồ bộ màu xanh chấm bi trắng nữa, mà hết tóc ngắn mà bé tí rồi đứng đầu tới vai em nói trời lỡ kêu rồi giờ không biết không lẽ đi về sao không được, lỡ kêu dán gồng luôn. Cái bạn ra hỏi có gì không anh, cái nói nãy rủ bạn đi ăn mà bạn nói đi trước ra quán thì chúc bạn về em ghé. Xong rồi bạn cũng nhìn chút cái cũng gật đầu, xong vô thay đồ đi với em ra quán. Xong rồi ra quán ăn á, bạn cứ lúc mà về sau này hỏi vợ nói vụ hồi đó quen nhiều người lắm ha, sao thấy ga lăng dữ, thấy gấp đồ ăn cho mấy bạn nữ đồ gấp nhiệt tình dữ à. Nhưng mà tới lúc mà về cưới nhau em mới nói đó không phải nhiệt tình, không phải ga lăng, nhưng mà những cái em ăn không được em gấp cho vợ. Xong rồi còn những cái mà em thích để lại để em gấp cho em, chứ đợi mấy người đó gấp hết. Rồi vợ không biết, vợ cứ nói là em ga lăng. Dạ xúc động lúc quá. mà chưa cưới vợ cứ tưởng ga lăng, nhưng mà không phải. Cho nên là hình ảnh của ảnh trong em đẹp lắm phải không? Đẹp Đẹp lắm. Ga lăng quá mà.
Rồi, có phải là do chính hành động ga năng đó với lại cái hình dáng cao to của anh ấy mà em đã phải lòng anh ấy không? Lần đầu tiên khi mà gặp ảnh thì em cũng không có ấn tượng gì, em ấn tượng ảnh cao to thôi. Còn lúc đó thì em cũng đang có bạn theo đuổi nên em không có chú ý tới ảnh nhiều. Rồi nào mới chú ý? Lúc đó là vợ em mới ra trường mà chưa có công việc. Bữa đó mới rủ vợ em đi ăn, nói giờ đi ăn với mấy ông anh cũng có người làm bên giáo dục, rồi hỏi hồ sơ làm sao đặng xin việc làm cho anh giải. Bạn thì mới ra trường nên nghe vậy cũng đi theo đặng tìm cơ hội xin việc làm. Cái đó là ảnh dụ em á. Đi theo nhưng mà hồi tới lên tưởng là toàn là thầy thể dục rồi không. Chơi đá banh đồ chung với mấy thầy thể dục rồi rủ mấy thầy thể dục đi ăn tối. Anh nói Ở lên với anh lắm. tại vì không lẽ giờ xin vô đi dạy thể dục. Dạ, nghĩ trong lòng thôi rồi bị dụ rồi mà thôi chịu đi. Mà cuối cùng là chính thức yêu nhau là bao lâu? Sau khi mà biết nhau khoảng 2-3 tháng thì tụi em bắt đầu quen nhau. Em gục trước anh hay là ảnh gục trước em? Ảnh rất là dẻo miệng chị. Nên là em gục trước. Em trước hả? Dạ, Của em. lần đầu tiên ảnh chở em đi chơi mà ảnh dụ em nào bóc trái cây xong rồi đút cho em ăn, nói ngon ngọt lắm. Xong rồi trên đường về á, thì trời mưa mà cái ảnh nắm tay. Trời ơi. Hỏi cho nắm không? Dạ có. Rồi, cưới nhau về rồi, Dạ. có những cái gì vỡ mộng không? Dạ có, nhiều lắm. Thứ nhất là ảnh nhậu rất là nhiều. Thứ hai là ảnh làm biếng. Thứ ba là ảnh ở dơ. Làm biến với ở dơ nó là gần nhau đó. Dạ. Rồi. Thứ tư á là ảnh vô tâm luôn. Là sao? Lúc yêu thì ảnh rất là lãng mạn, khi cưới là ảnh quên hết trơn. Sinh nhật bỏ đi nhậu luôn, kỷ niệm ngày cưới thì cũng quên hết, không có nói năng gì hết. Ngày lễ tình nhân sao? Tình nhân thì trước mấy bữa thì em phải nhắc nhở, xong rồi em mặt rầu rười rượi thì mới có quà, còn không chắc cũng quên luôn. Rồi trong cái chuyện mà các bạn gần gũi nhau đó có khi nào nhắc khéo không? Thì mỗi lần muốn gần gũi thì em cứ khều ảnh cái nó mệt đó nha. Mệt đó nha. Mày là mệt đó nha. Rồi Mỗi lần đi làm về cái em thì tặng em nằm coi tivi, nằm coi mình. Cứ mỗi lần cái vợ dọn dẹp rửa ăn cơm rửa chén rồi xong cái lại võng thì 2-3 cái đó ghế rồi cũng đó không ngồi, cứ lại ngay cái võng của em nằm trèo lên ngồi. Cái em nhìn về cái nó cho ngồi miếng, nó chứ võng quá trời sao không ngồi lại đây, ngồi thì ngồi miếng cho có tình cảm. Nó ơi hôm nay mệt đó nha. Bây giờ em nhìn em về cái buồn dặn sao cái bỏ vô phòng ngủ, coi tivi xong vô em ngủ thì thấy vợ em ngủ rồi, cũng nằm sát vô em ngủ, ôm ngủ. Cái sáng mai ra cái nói em ngủ không biết quay qua ôm vợ một cái hung trán vợ, chúc vợ ngủ ngon vậy cái, rồi đó mình sợ vợ đang ngủ mình đụng vợ giật mình dậy, cái hở ra cái nói chồng vô tâm, mình không thương vợ gì hết. Rồi về vậy tuần mệt mấy ngày? Chắc ảnh trèo lên tuột xuống trụ điện ảnh mệt biết. Tuần vậy ngày nào cũng mệt rồi sao được? Vợ mới 26, chồng 30 là cái tuổi này ấy lắm mà. Đúng không? Ảnh chắc ảnh Không biết phải đâu nữa. rồi tuổi này nó hừng hực kìa. Mà chị hỏi nè, rồi em á, mỗi lần mà chồng em cứ bỏ em một cách vô tâm vậy á, em buồn không? Dạ buồn chứ chị. Mới thời gian đầu cưới về á, thì khoảng 1 tháng á, rồi ảnh cứ đi nhậu hoài, 1 tuần 7 bữa cho anh nhậu hết 5 bữa đó. Em ở nhà em ăn cơm với ba mẹ chồng, cứ ăn cơm xong rồi dọn dẹp xong rồi cái coi tivi xong rồi cái tới giờ cái đi ngủ, tới giờ em buồn ngủ thì ảnh lại về. Em thấy vợ nói vậy em có cảm thấy là tội nghiệp vợ không? Trời, chứ gì mới cưới người ta mà tuần 5 ngày dục nhà, rồi còn 2 ngày kia thì lo chơi game với coi tivi xong ngủ. Ảnh hay lắm, cứ bạn bè gọi nhậu cái là ảnh đi liền, còn vợ nói chồng ơi bữa nay chồng có rảnh không, chưa biết để coi, chứ không bao giờ mà chồng rảnh mà bạn bè điện cỡ nào cũng rảnh hết á. Chị mà là Giang là nãy giờ là chị phải Phải có nói cái gì đó để cho Mai nó đỡ buồn, chứ chị thấy nếu chị mà là em chị buồn lắm. Trời ơi, khoảng thời gian đầu tiên là em khóc suốt luôn chứ. Mà anh này hả, hồi đó yêu á thì còn dỗ, chứ giờ cưới về khóc cợi để khóc chừng nào hết, khóc thôi. Mà em giả bộ em càng khóc lớn thì ổng ngủ càng ngon hay sao? Không để vợ khóc chứ, tại mấy lần hồi đó khi yêu nhau biết mà cứ càng dỗ càng khóc nên Hà đừng dỗ.
để cho khóc đi rồi sáng mai hỏi sao khóc, nhưng mà hỏi vậy thôi chứ biết câu trả lời rồi, vợ hỏi trả lời cũng biết, tại vô tâm nên vợ khóc. Rồi giờ sao? Nói vợ đi. Đi làm với nói đi với làm vợ. với công việc đồ thì cũng tranh thủ về sớm phụ vợ nấu cơm rửa chén đồ, phụ vợ. Lúc cưới vợ thì có hứa vợ là người nấu cơm, người rửa chén ha, nấu đồ ăn gì đó phụ vợ. Bây giờ á, thực ra mà nói á, cái điều mà em cần phụ nhất với lại vợ em á là hùng hạp lại mà sanh đứa con cho nó vui nhà vui cửa được. Nên nói với vợ Đứng lên đi, người ta nói nãy giờ mà còn cười hoài à. Chương trình này Trâm xin lỗi vợ, Trâm sẽ cố gắng phụ vợ nhiều hơn, quan tâm gia đình nhiều hơn, yêu thương vợ nhiều hơn để vợ bớt gánh nặng trong gia đình và yêu thương chồng hơn. Trâm có món quà để tặng cho vợ. Hả? cái gì đây? Ồ, trời ơi, bữa nay gặp mấy ông chồng ga lăng ha. Tặng cho vợ món quà chúc vợ luôn hạnh phúc với bên chồng. Ông còn hứa cái chính đi. Chính đi. Ai ta yêu cầu. Dạ thì em hứa với vợ là em sẽ bớt nhậu lại đặng có em bé. Đúng rồi. Yên tâm đi, lên đây ngồi là sẽ có nha. Rồi đêm nay thăng hoa nhé. Thôi cảm ơn hai em nha. Bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng tại hệ thống Shin House Spa và Cosmetics trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifresh giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da mịn màng trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm bao gồm sữa tắm trắng da và kem dưỡng da toàn thân của Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn nghe kỹ câu hỏi. Vợ của bạn đi giày size bao nhiêu? FM. Vân ơi, vợ của Vân đi giày size bao nhiêu? 37. Wow. Bao nhiêu? 37. Rồi bên đây nè. Bao Quay nhiêu? qua. 37, 35. Chớp quá. Như vậy là vợ chồng của Vân sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Màu gì? Màu hồng. Rồi, điểm đó. Màu gì? Em. Dạ màu đỏ. Màu đỏ. Chị màu vàng. Rồi tôi màu xanh. Rồi, của ai nấy lấy luôn. Rồi, chọn Quốc một Thuận vàng. và chị Hồng Vân sẽ là cặp đôi mở trước để coi trong này là gì nha. Thôi quý vị khán giả đếm nào. 1 2 Như vậy là hai cặp vợ chồng của Vân và cặp vợ chồng của Dê. Chuẩn bị 1 2 3. Như vậy là khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một quà tặng, đó chính là một bộ sản phẩm bao gồm sữa tắm trắng da và kem dưỡng da toàn thân trị giá 2 triệu đồng. Tuy nhiên để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Câu thứ nhất, cặp vợ chồng thứ hai quen nhau như thế nào? A. Gia đình mai mối. B. Quen nhau trên mạng. Và C. Bạn bè giới thiệu. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Nhanh tay lên nào, nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Biết được chừng bạn sẽ được may mắn nhận được bộ sản phẩm của Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và nếu như chúng ta không coi được các chương trình Vợ Chồng Son đang phát sóng thì chúng ta có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc trên HTV Entertainment. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 vào tối Chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ Chồng Son.